Người ta thường nói cánh cửa này đóng lại sẽ có cánh cửa khác mở ra, và cánh cửa đó chính là em. Anh chọn em làm vợ là điều hạnh phúc nhất đời anh. Về nhau hả? Em không có hứa gì về tương lai, tại vì tương lai thì không ai biết được hết. Em cũng không muốn hứa trên đầu môi nữa. Em chỉ muốn biết là hiện tại đối với em, anh là duy nhất. Bên cạnh em, anh cảm thấy được sự bình an, sự chia sẻ buồn vui trong cuộc sống. Từ nay về sau, anh và em sẽ đi qua mọi nẻo đường. Em rất là tự hào về anh. Em biết anh là một người có ý chí và rất là mạnh mẽ. Em biết rằng bây giờ em đã có anh rồi. I love you. Từ thời mà mình còn học cấp 3, lớp 10, 11, 12 và ngay cả luôn đại học. Thì bức thăng trầm của mỗi một con người ai cũng phải đều có. Và mình lúc nào cũng có một cái tư duy rằng mình muốn cho bạn mình có một cái niềm vui và cái hạnh phúc lúc nào cũng đi đôi trọn vẹn. Thì cái hy vọng của mình á, là mình rất muốn bạn mình forever. Đấy. So breathe, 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 darling, you. You can make my love your home. Make my love your home. And please, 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 darling, you. Bên cạnh đó thì Hiếu biết châm cứu. Có một cái câu chuyện vui là trong một cái buổi đi dã ngoại trong phòng, thì trong trên xe của bên tụi con á, thì có một bạn là bị nhức đầu, rất là mắc ói. Thành ra là nói là Hiếu tới Hiếu massage, bóp bóp đầu xong rồi bạn đã ói luôn. My rain will wash your hands. The life we came from sure. I'm shivering, sure I'm scared. Bây giờ thì vừa tuần trước thì cũng đám cưới em, và tuần này là đám cưới chị. Rất là hạnh phúc vì kể từ ngày hôm nay thì hai chị em mình thoát ế rồi. Và em hy vọng rằng anh Hiếu sẽ luôn yêu thương chị của em. Thì ngay từ cái thời mà anh Hiếu mới qua Mỹ ấy, là con đã biết anh Hiếu rồi, chơi với nhau rất là thân. Chúc hạnh phúc anh chị, không biết chúc bao nhiêu cho hết.
em chúc anh chị là sớm có baby này, tại vì em biết là anh Hiếu thích baby, sống với nhau là một túp lều tranh nghìn cây vàng, trước mắt là thế đấy nhỉ. I'm very happy for Lynn tonight to meet with Sun Hill. So catching up on the happiness is never too late. And I'm so happy for you. Anh tin chắc anh sẽ là người chồng tốt và là một người cha tuyệt vời để không phụ lòng tình yêu của em dành cho anh. Cảm ơn em vì tất cả. I love you.